Okay, so now let's come back. The next thing is also the initial consonants. That is ya and ya. Giờ. Giống nhau, nó giống nhau. So for the D, giờ. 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 Dạ, giàu. Dạt dào. Dung dịu dàng. Dung dịu dàng. Her name is Dung. Dung dữ dằn. Dung dữ dằn. So, theo em thì khác nhau chỗ nào? Nó giống nhau anh. Em nghĩ giống nhau. Như kiểu anh nuốt âm á, nó trôi vào bên trong. Rồi có em là có ra bên ngoài một cái là ra bên ngoài. Dung. Theo anh á thì lúc em nói á là chữ của em nó giống như cái âm giờ trong zebra ở tiếng Anh, nhưng mà cái chữ giờ của bên anh á nó giống như là trong chữ yes trong tiếng Anh, nó không có phát giờ ra ngoài. Okay, for the GI in my accent I'm going to read like this. Giờ. Già giáo. Gia giáo. Giả tạo. Giả tạo. Giàu sang. Giàu sang. Dàn mướp. Dàn mướp. Ok. Anh nghĩ thì cái âm này rõ là khác nhau đó. Em đọc là giờ, anh đọc là giờ. Đúng rồi. Là em là cũng là zebra, bên anh vẫn là giờ. So ở trong tiếng miền Nam, chữ giờ, D and GI, we pronounce the same as in yeah, in yes. But for your accents, let's listen again. Dung nói dung dịu dàng. Dung nói dung dịu dàng. Rất gia giáo. Rất gia giáo. Giỏi giang. Giỏi giang. Nhưng chỉ có một điều. Nhưng chỉ có một điều. Là dung hay nói dối. Là dung hay nói dối. My God. Actually, this dung is different dung, right? So in the north, va. How do you say it? Va. Va. How about yeah? Giờ. Yeah, we did mention that, right? But the thing here is they differentiate it, like they pronounce the two things differently. But for us, many Southerners say va as yeah. So let's say you read it first, and I will read it later. Vất vả. For us, we will say vất vả. Yeah. It's not all of us. Some of us still say vất vả, but a large amount of us say vất vả. It's for example me or many people who originally came from Hồ Chí Minh also say vất vả. Tức là ai ở Hồ Chí Minh cũng nói vất vả, tức là gốc từ đây ấy. Vậy hả? Họ sẽ nói vất vả. Anh không biết ở chỗ khác sao, nhưng mà anh biết ở gốc Hồ Chí Minh họ sẽ nói vất vả. Gốc ở Bình Dương họ sẽ nói vất vả. Tây Ninh cũng nói vất vả. Còn những ai mà họ có thể là ở Bắc, ở Trung vô thì họ bị lai đó thì nó trở nên vất vả. Không biết cái thế hệ sau như thế nào. Ok, tiếp tục. Em đọc, anh đọc sao? Ví dụ. Ví dụ. Vui vẻ. Vui vẻ. Of course you can say vui vẻ, but I just say that sometimes we say the same thing. Yeah. Okay, let's read this in a full sentence. Dù gì dịu làm việc vất vả. Dù gì dịu làm việc vất vả. Nhưng dì vẫn luôn vui vẻ và dịu dàng. Nhưng dì vẫn luôn vui vẻ và dịu dàng. So which one do you refer? I don't know if your girlfriends or your relatives are Southern. You likely should learn the Southern. Otherwise, it's your choice. So something to note. Again, we not always say va as yo, but a large amount of us say va as yo. Tiếp tục chúng ta tới phần âm sờ and sờ. So sờ cong lưỡi and sờ x. How do you spell sờ? Sờ. How about x sờ? Sờ. Anh thấy khác chỗ nào? Dạ có khác. Cũng khác một chút thôi. Tức là theo em là nó cái sự khác nhau giữa ở Bắc á, thì thấy nó không rõ ràng như ở miền Nam. Vâng. Đúng rồi. Theo mình á, thì cái chữ x á, nó giống như là cái âm sờ as in soccer. But the sha is just like in short or shower. Nhưng mà trong tiếng Bắc thì cái phần sờ đó nó nhẹ hơn, nó không có sờ thật sự cong lưỡi và nặng như là âm ở miền Nam. Cho nên nhiều khi á, bạn nghe tiếng miền Bắc á, các bạn sẽ thấy là gần như là giống nhau nếu như các bạn không phải là người Bắc. Nhưng mà như mình á, thì mình cảm thấy là giống nhau.
Người Bắc thì cảm thấy rất là khác biệt. Còn miền Nam hai sự nó khác biệt rất là rõ ràng. Đúng không? Em đồng ý không? Dạ đúng ạ. Ok, là thử một số từ nha. Sung sướng. Sung sướng. Yeah. Sản sinh. Sản sinh. Sẵn sàng. Sẵn sàng. Suôn sẻ. Suôn sẻ. Xui xẻo. Xui xẻo. Cái này thì là giống nhau. Cái này giống như hai tụi mình đọc giống nhau. Xôn xao. Xôn xao. Xao xuyến. Xao xuyến. Xinh xắn. Xinh xắn. Most of the time, S, sh, and s in the North pronounce nearly the same. They know how to pronounce differently, but they likely to choose pronounce the same as s. Okay, now let's have some more practice in the sentence. I will read it and you will repeat. Okay. Sáng sớm. Sáng sớm. Xuân xinh xắn. Xuân xinh xắn. Xuống Sóc Sơn. Xuống Sóc Sơn. San sẻ tình yêu cho các em học sinh. San sẻ tình yêu cho các em học sinh. Tiếp theo là cái phần âm cuối. Rất là nhiều cái âm cuối trong tiếng miền Nam người ta đọc như nhau. Người ta nói là tiếng miền Nam gọi là đơn giản quá mọi thứ luôn, khỏe cái đầu, nhưng khi mà viết tới chính tả thì lại nói được cái này có cái kia. Dạ. Thì đây là một số cái ví dụ như âm n và âm ngờ. Rất nhiều từ kết thúc bằng n mà tiếng miền Nam đọc là ngờ. Thì anh đọc thử cái từ này các em đoán là được không nha. Dạ. Lan man. Lan man. So cái từ này là kết thúc bằng n, em đọc là ngờ, anh đọc là ngờ. Dạ, giống như lan man. Em là lan man. Đúng rồi. Cái bàn. Cái bàn. Bùn lầy. Bùn lầy. Bùng binh. Bùng binh. Yeah, cái này thì giống nhau. It's the same. Thương lùng. Ok, tiếp tục là một âm cuối khác là âm cờ, kết thúc bằng cờ và tờ. Thật ra tiếng miền Nam đọc như nhau, tức là không có phân biệt. Đồng ý là khi viết chính tả thì sẽ khác, nhưng mà khi đọc thì như nhau. Ví dụ bắt cướp. Bắt cướp. Hướng Bắc. Hướng Bắc. Tức là bên miền Nam mình như nhau. Bây giờ các bạn nghe kỹ cái miền Bắc như thế nào nhỉ? Em đọc hai cái tiếng này, chữ này giùm anh đi. Bắt. Bắc. Bắt. Bắc. Một chút tiền. Một chút tiền. Chúc ông chúc bà khỏe mạnh. Chúc ông chúc bà khỏe mạnh. So for us, these two are the same. Chúc, but for her, chút. The second one. Chúc. See the difference. Next, mứt dừa. Mứt dừa. Mứt sống. Mứt sống. Tức là ở trong tiếng miền Bắc họ phân biệt giữa hai cái này, nhưng tiếng miền Nam như nhau. I think that's all for today. Tạm biệt và hẹn gặp lại.